đăng ký kênh, ấn vào chuông thông báo để nhận video sớm nhất của mình. Xin chào các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ độ chế một con loa vào những cái chiếc thùng sơn như thế này để thử xem cái chất âm thanh của nó ra như thế nào nha bạn nhé. Thì các bạn hãy ủng hộ kênh sáng tạo bằng cách là like, chia sẻ và cho mình một nút theo dõi kênh nhé bạn nhé. Và cái bát này nó vừa luôn cái vòng này thì mình sẽ không cần phải cắt gì nữa, giờ chỉ việc phét thôi. Đây. Sẽ sử dụng con dao dọc giấy như thế này để dọc ra nhé bạn nhé. Rồi, như vậy là xong các bạn nhé. Đó. Rồi, mình gõ được cái này này. Nó rất là kín luôn các bạn nhé. Rồi, thử đặt chiếc loa chúng ta vào thử xem. Vẫn chưa được các bạn, nó vẫn kích. Giờ mình sẽ test thêm này. Rồi, giờ thử lại này. Đó. Ok. Rồi, giờ mình sẽ tiến hành hàn dây và bắt một cái này, cái chạm loa này vào nhé bạn nhé. Đó, đây, chạm loa này. Thì mình sẽ bắt nó vào nhé. Ra ngoài thì con